Ngày ba mẹ ký giấy ly hôn, em mới 8 tuổi. Phòng tư pháp nằm ở tầng 2 tòa nhà cũ kỹ, mùi giấy mực cũ thoang thoảng. Ngoài trời nắng chang chang, không một giọt mưa. Vậy mà em lạnh run, tay em nắm chặt vạt áo mẹ, nhưng mẹ không nắm lại. Ba đứng bên kia, mắt nhìn xuống tờ giấy, không nhìn em. Khi mọi thứ xong xuôi, không ai nắm tay em lúc bước ra khỏi phòng. Em đi một mình giữa hai người lớn như một chiếc bóng nhỏ lạc lõng. Sau đó cuộc sống chia đôi. Ba về quê mở tiệm tạp hóa nhỏ, rồi quen dì Lan, người phụ nữ hiền lành, cười tươi và hay hát ru. Một năm sau, em có em trai. Lần đầu tiên em thấy ba bế một đứa bé khác trên tay. Ba cười rạng rỡ, mắt long lanh như chưa từng buồn. Em đứng ở góc nhà, nhìn ba kể chuyện cổ tích cho em trai nghe, những câu chuyện ba từng kể cho em. Người ta giới thiệu, đây là con trai anh. Em đứng bên cạnh im lặng, không ai giới thiệu em là gì. Em tự hỏi, vậy em là con của ai? Con riêng hay chỉ là đứa con từ cuộc hôn nhân cũ, đi theo cho đủ lễ nghĩa? Mẹ ở lại thành phố, làm kế toán cho một công ty nhỏ. Mẹ cũng có người mới, chú Hải, người đàn ông trầm tính, hay mua quà cho em gái mới sinh. Mẹ bận hơn xưa, mẹ hay nói, con lớn rồi, phải hiểu cho mẹ nhé. Em gật đầu, lúc nào cũng gật đầu, vì em sợ nếu không hiểu em sẽ thành gánh nặng, sẽ bị bỏ lại lần nữa. Những buổi tối em ngồi trong phòng trọ nhỏ, nghe tiếng cười từ phòng mẹ vọng sang, tiếng cười của chú Hải, của em gái, của mẹ, những âm thanh ấm áp mà em không có phần. Em không giận vì mẹ có hạnh phúc mới, em chỉ buồn vì hạnh phúc ấy dường như không cần em ở trong đó. Em học rất giỏi, em ngoan ngoãn, em tự nấu mì gói khi mẹ về muộn, tự giặt quần áo, tự học bài đến khuya. Cô giáo khen con bé hiểu chuyện quá, bà hàng xóm bảo đứa nhỏ này ngoan ghê. Nhưng không ai hỏi, hiểu chuyện như vậy có mệt không con? Có đêm em nằm nghĩ, nếu mình biến mất thì sao? Không phải chết, chỉ là lặng lẽ không còn xuất hiện. Ba vẫn là ông bố tốt của gia đình nhỏ ở quê, mẹ vẫn là bà mẹ dịu dàng của em gái, không ai thiếu thốn. Chỉ mình em là chưa từng thực sự thuộc về nơi nào. Một chiều cuối tuần em về quê thăm ba, em trai đang ngủ trong vòng tay ba, bé ngủ ngon lành, má hồng hào, miệng còn vương sữa. Ba nhìn em trai thì thầm, con yêu của ba. Ba nói nhẹ nhàng tự nhiên, không cần thêm chữ nào phía sau. Em quay mặt đi, mắt cay xè. Em không ghen với em trai, em chỉ buồn vì từ bao giờ từ con với ba lại trở thành thứ xa xỉ, chỉ dành cho người khác. Em không mong ba mẹ quay lại với nhau, em chỉ mong một điều giản dị, được gọi là con một cách trọn vẹn. Không phải con riêng của ba, không phải con của mẹ từ trước, chỉ là con thôi. Con của ba, con của mẹ, dù chỉ một chút chỗ nhỏ trong tim họ. Có lần em hỏi mẹ, giọng run run, mẹ ơi, nếu con không ngoan, không học giỏi, mẹ có còn thương con không? Mẹ ngạc nhiên, ôm em thật chặt. Sao con hỏi vậy? Mẹ thương con nhất mà. Nhưng em biết, lời ấy chỉ là lời an ủi. Vì trong những lần mẹ kể về em gái, mẹ cười rạng rỡ. Còn khi nhắc đến em, mẹ thường thở dài. Con lớn rồi, mẹ yên tâm. Em vẫn chờ một ngày, dù ba ở quê với gia đình mới, dù mẹ ở thành phố với hạnh phúc khác, vẫn có một góc nhỏ dành cho em, một góc để em không phải tự hỏi mỗi đêm, con là con của ai? Vì em chỉ muốn được yêu thương, đơn giản như thế, không điều kiện, không thêm thắt, chỉ là con thôi.